Chào mừng quý vị đang đến với bản tin thời sự quốc tế trên kênh FBNC với những tin tức nổi bật sau đây. Hé lộ sự thật đằng sau tham vọng hạt nhân của Trung Quốc. Ông lớn châu Á đang dùng chiêu bài dương đông kích Tây điều nghệ như thế nào? Mỹ đang lên kế hoạch xây chùm sao vệ tinh chống tên lửa siêu thanh của Nga-Trung. Liên quan đến căng thẳng ở eo biển Đài Loan cân nhắc áp dụng chính sách nghĩa vụ quân sự mới, có thể nối gót Hàn Quốc để đủ binh lực chuẩn bị cho cuộc chiến tiềm tàng với Trung Quốc. Mỹ mới đây tiếp tục đánh tiếng sẽ tăng cường cung cấp vũ khí, tiếp sức cho Đài Loan trong cuộc chiến phi đối xứng. Ở diễn biến khác, Trung Quốc tiếp tục công kích Philippines liên quan vụ kiện tranh chấp trên Biển Đông. Triều Tiên lại khiến thế giới quan ngại khi tiếp tục vận hành lò phản ứng hạt nhân Songbyon. Trong khi đó, Thủ tướng Nhật nỗ lực thúc đẩy tiến trình loại bỏ vũ khí hạt nhân. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Mở đầu bản tin ngày hôm nay, xin mời quý vị cùng tìm hiểu về sự thật đằng sau tham vọng hạt nhân của Trung Quốc thông qua bài bình luận của nhà phân tích chiến lược địa chính trị nổi tiếng của Ấn Độ, Prama Chelani trên Nikkei Asia. Thời gian gần đây, có vẻ như Trung Quốc đã rất thành thục trong việc áp dụng chiến thuật không thành kế của Gia Cát Lượng năm xưa, phơi bày những điều tưởng chừng như không thể cho đối thủ, khi liên tục công khai ý đồ phát triển kho vũ khí hạt nhân của mình. Không giống với Iran hay Libya, lý do Trung Quốc không ngần ngại làm việc này là vì họ có một ý đồ sâu xa hơn đằng sau, đó là tham vọng bành trướng, chủ nghĩa bá quyền toàn cầu thông qua cánh tay nối dài quyền lực mềm và thao túng chính trị. Thật vậy, để hướng tới kỷ niệm ngày sinh nhật lần thứ 100 của Trung Quốc, Bắc Kinh sẽ làm mọi thứ để có thể phủ cái bóng của mình trên quy mô toàn cầu. Vì chuyên gia lưu ý, Mỹ và các đồng minh khắp thế giới, đặc biệt là ở châu Á, cần phải hết sức thận trọng trước mưu đồ này, cũng như không sa vào những cái bẫy mà Bắc Kinh đã dang sẵn. Bên cạnh đó, Washington cần phải có những hành động cụ thể nhằm kiềm chân Bắc Kinh. Theo ông Chelani, trước khi Mỹ có những hành động cụ thể, những nước láng giềng với Bắc Kinh sẽ phải đối mặt với những lăm le, đe dọa của họ trên mọi lĩnh vực, từ chủ quyền quốc gia đến sức ép thương mại. Nhật Bản, Ấn Độ, Philippines, thậm chí đến cả thiên đường hạ giới Bhutan cũng không thể thoát khỏi 81 kiếp nạn, khi Bắc Kinh hết lần này đến lần khác đe dọa hoặc thậm chí ra tay bằng vũ lực để giải quyết các tranh chấp. Với thượng phương bảo kiếm hạt nhân trong tay, Bắc Kinh sẽ tự cho mình cái quyền ngồi chiếu trên với các đối thủ. Điều này lại càng góp phần gia tăng căng thẳng trong khu vực và khuyến khích các quốc gia chạy đua vũ trang. Hệ quả là một kỷ nguyên chiến tranh lạnh và căng thẳng hạt nhân sẽ lặp lại. Vì chuyên gia cho rằng đây thực ra là ý đồ của Trung Quốc, vì khi các quốc gia tập trung vào nguồn lực quốc phòng của mình thì Bắc Kinh có thể rảnh tay thôn tính Đài Loan mà không sợ bị ngáng đường. Hoa Kỳ trong tình huống đó sẽ không thể làm gì khác khi chỉ cần một hành động nhỏ có thể châm ngòi vào thùng thuốc súng Trung Quốc và sẽ trở thành mục tiêu tiếp theo. Ông Chelani lưu ý, tất nhiên đây chỉ là giả định khi Mỹ ngó lơ cho Trung Quốc muốn làm gì thì làm. Trong thực tế, chắc chắn Mỹ đã dự liệu được chuyện này, bằng chứng là trong lòng trung đối sách của mình, Washington đã điền thêm tên Bắc Kinh vào danh sách nguy hiểm. Hơn nữa, Washington thừa khôn ngoan trong chiến lược khi không bao giờ để mọi thứ đi quá lằn ranh đỏ. Một mặt Mỹ sẽ vừa đấm vừa xoa Trung Quốc, một mặt vừa công khai ủng hộ và trang bị vũ khí cho Đài Loan. Đối với Mỹ, tình hình căng thẳng ở eo biển Đài Loan lúc này là ôn hòa và kiểm soát được, và mục tiêu của họ là cố gắng duy trì điều này. Được biết, dưới thời Chủ tịch Tập Cận Bình, Bắc Kinh đã mở rộng kho vũ khí hạt nhân của mình lên gấp nhiều lần, đến mức Lầu Năm Góc cũng phải mắt tròn mắt dẹt. Chỉ trong vòng chưa đầy một năm, Trung Quốc đã tăng từ 400 lên đến 1.000 đầu đạn hạt nhân, điều mà ngay cả Mỹ và Nga còn chưa chắc chắn làm được. Bên cạnh đó, Bắc Kinh còn cho xây hàng loạt bãi thử ở vùng Tân Cương xa xôi, với con số lên 250 bãi. Trong một báo cáo nhân quyền mới đây, Mỹ đã lên án việc Trung Quốc sử dụng lao động cưỡng bức để xây dựng những bãi thử này, và một trong số đó là trại cải tạo giam giữ người Duy Ngô Nhĩ ở Tân Cương. Việc một cường quốc mở rộng kho vũ khí hạt nhân là điều hết sức bình thường. Tuy nhiên, điều tưởng chừng như bình thường này lại bất thường đối với Trung Quốc. Vì mục tiêu tối thượng của ông Tập là địa chính trị và bành trướng toàn cầu, chứ không hẳn là răn đe đối thủ, bởi vì họ không thiếu giải pháp để làm điều đó. Cho nên, việc thu hút dư luận toàn cầu vào kho vũ khí của mình là cách tốt nhất mà Bắc Kinh có thể đánh lạc hướng thế giới. Thành công khi những kế hoạch vũ khí hạt nhân khiến Mỹ và thế giới sửng sốt, Trung Quốc còn phả hơi nóng vào gáy Hoa Kỳ với vũ khí siêu thanh tối tân, thách thức hệ thống vệ tinh của Mỹ. Không thể để Bắc Kinh nắm đằng chui. Mới đây, Cơ quan Phát triển Vũ trụ thuộc Lầu Năm Góc SDA có thể xây dựng hệ thống vệ tinh mới với cảm biến hồng ngoại để tạo ra lá chắn thép trước tên lửa đạn đạo và tên lửa siêu thanh của cả Trung Quốc và Nga.
Kế hoạch trên được đưa ra trong bối cảnh Moscow và Bắc Kinh ngày càng đạt được nhiều thành tựu đáng kinh ngạc trong lĩnh vực không gian, đe dọa các tài sản trong không gian của Mỹ, chưa kể đến nguy cơ về một cuộc chiến từ mặt trận này. Theo Eurasian Times, do vũ khí siêu thanh có khả năng siêu cơ động, di chuyển với tốc độ cao nên các hệ thống phòng thủ tên lửa hiện tại của Mỹ chưa đủ khả năng theo dõi và tiêu diệt chúng. Hiện khả năng tấn công chính xác của quân đội Mỹ chủ yếu dựa vào công nghệ vệ tinh. Các vệ tinh hồng ngoại cung cấp thông tin tình báo quan trọng để các hệ thống cảnh báo sớm, theo dõi và xác định các đầu đạn hạt nhân. Dữ liệu thu được bởi các vệ tinh theo dõi tên lửa sẽ được truyền tải qua các liên kết quang học tới lớp chuyên chở, một chòm sao vệ tinh liên lạc mà SDA cũng đang phát triển. Nếu phát hiện tên lửa, dữ liệu vị trí và quỹ đạo sẽ được chuyển an toàn qua không gian và truyền đến các trung tâm chỉ huy quân sự. Trong vài năm gần đây, Hoa Kỳ ưu tiên bảo vệ các tài sản trong không gian này. Theo một đề xuất mới được công bố vào ngày 6 tháng 12, Cơ quan Phát triển Vũ trụ có kế hoạch mua 28 vệ tinh cho một chòm sao vệ tinh, được gọi là Tracking Layer Trend, nhằm hỗ trợ phát hiện và theo dõi vũ khí siêu thanh cũng như các tên lửa tiên tiến khác. 28 vệ tinh dự kiến được chia thành 4 mặt phẳng quỹ đạo ở độ cao khoảng 1.200 km so với trái đất, sẽ được phóng vào vũ trụ vào cuối năm 2024. Được biết, hiện L3 Harris và SpaceX cũng đang chế tạo 8 vệ tinh cho chòm vệ tinh này, dự kiến sẽ phóng vào năm 2023. Ngoài việc mua vệ tinh, SDA đang hợp tác với cơ quan phòng thủ tên lửa MDA để phát triển công nghệ cảm biến hồng ngoại, giúp phát hiện tên lửa bay ở quỹ đạo tầm thấp. Việc phát hiện các phương tiện siêu âm bay thấp đòi hỏi khả năng nhận dạng các vật thể trong quỹ đạo trái đất tầm thấp. Được biết, hồi tháng 8, Mỹ đã phóng một tàu vũ trụ Northrop Grumman có cảm biến hồng ngoại lên trạm vũ trụ quốc tế để thu thập dữ liệu về môi trường quỹ đạo thấp của trái đất. Công tác thu thập sẽ tiếp tục cho đến ngày 13 tháng 12. Hình ảnh sẽ được SDA và MDA sử dụng để xây dựng cơ sở dữ liệu về quỹ đạo trái đất tầm thấp và áp dụng vào phát triển và đánh giá khả năng phát hiện, theo dõi tên lửa của các vệ tinh. Nếu Hoa Kỳ thành công trong các mục tiêu đã đề ra, nước này sẽ thu hẹp các lỗ hổng trong cấu trúc phòng thủ tên lửa hiện tại của mình và giúp tăng cường hơn nữa các hệ thống phòng thủ tên lửa để chống lại vũ khí siêu thanh và tên lửa đạn đạo của đối phương. Trung Quốc càng trỗi dậy mạnh mẽ, Đài Loan là bên bồn chồn nhiều nhất. Nằm hàng đầu trong danh sách thôn tính của Trung Quốc, Đài Loan đang ngày đêm nâng cao năng lực quân sự của mình. Hôm 9 tháng 12, hòn đảo cho biết đang xem xét ban hành và áp dụng chính sách nghĩa vụ mới. Trả lời trước báo giới, người đứng đầu cơ quan phòng vệ Đài Loan ông Khâu Quốc Chính cho biết, giới chức lãnh đạo hòn đảo đang thu thập ý kiến của người dân nhằm đánh giá phản ứng của dư luận. Chính sách phòng vệ mới này được xây dựng dựa trên tình hình thực tế trong và xung quanh hòn đảo. Hiện tại, chế độ nhập ngũ ở Đài Loan là tự nguyện và điều này dẫn đến tình trạng thiếu hụt quân số trong thời chiến cũng như chất lượng binh sĩ ở dưới mức trung bình. Lực lượng lính hòn đảo thường bị gọi là đội quân dâu tây, ý chỉ sự yếu ớt, không có khả năng chiến đấu. Có thể trong thời gian tới, Đài Loan sẽ áp dụng chính sách nghĩa vụ quân sự bắt buộc như Hàn Quốc hay Israel nhằm sẵn sàng binh lực trong mọi tình huống. Bên cạnh chính sách nghĩa vụ quân sự, Đài Loan còn công bố kế hoạch hiện đại hóa quân đội thông qua việc tăng cường sức mạnh chiến đấu của hải quân và không quân. Theo một báo cáo mới đây, Đài Bắc sẽ tăng cường ngân sách trang bị các khí tài quân sự hiện đại như tàu ngầm, tên lửa phòng không, tên lửa chống hạm và tên lửa bờ biển. Ngoài ra, Đài Loan còn tăng cường sản xuất hàng loạt các dòng tên lửa nội địa nhằm đảm bảo nguồn cung trong điều kiện tác chiến cao độ. Hôm 9 tháng 12, trợ lý Ngoại trưởng Hoa Kỳ phụ trách các vấn đề Đông Á và Thái Bình Dương, Daniel Kritenbrink đã khẳng định sẽ luôn duy trì chính sách ủng hộ Đài Loan và cho biết trong thời gian tới, Washington sẽ trao đổi với hòn đảo nhằm tăng cường quan hệ và giúp hòn đảo nâng tầm ảnh hưởng trên toàn cầu. Trong phiên điều trần của Ủy ban Đối ngoại Thượng viện hôm 8 tháng 12 để thảo luận về tương lai chính sách của Hoa Kỳ đối với Đài Loan, ông Kritenbrink ca ngợi Đài Loan là mẫu mực về công nghệ, dân chủ và là một tấm gương về những điều tốt đẹp mà các quốc gia nên noi theo. Ông cho biết việc tăng cường trao đổi các giá trị cốt lõi và giao lưu nhân dân cả hai bên sẽ góp phần đáng kể vào việc vun đắp quan hệ keo sơn Mỹ Đài hiện nay. Về các hành động khiêu khích quân sự ngày càng gia tăng của Trung Quốc ở eo biển Đài Loan, ông Kritenbrink nói Mỹ đã và sẽ tiếp tục cung cấp cho Đài Loan các thiết bị quân sự cần thiết để hòn đảo duy trì khả năng tự vệ phù hợp với tình hình thực tế. Ông lưu ý rằng kể từ năm 2009, Mỹ đã bán vũ khí trị giá hơn 30 tỷ đô la, tương đương với hơn 886 tỷ Đài tệ cho Đài Loan và con số này sẽ không dừng lại ở đó. Tuy vị nghị sĩ cũng nhấn mạnh chỉ riêng vũ khí không thôi là chưa đủ để Đài Loan có thể chống lại Trung Quốc, mà Mỹ và các đồng minh cần phải có biện pháp hỗ trợ. Ông Kritenbrink cho rằng Hoa Kỳ phải làm việc với các quốc gia cùng chí hướng để cùng tiếp sức cho Đài Loan.
Việc đầu tiên cần làm lúc này là phải đồng lòng, khẳng định Đài Loan là một hình mẫu dân chủ cần được tôn trọng và thúc đẩy vai trò của họ trên trường quốc tế. Ngoài ra, ông nhấn mạnh rằng cần phải lên tiếng và gây áp lực lên Trung Quốc nhằm chấm dứt cái gọi là thống nhất hai bờ eo biển tại các diễn đàn trên thế giới. Từ lâu, Washington đã công khai và riêng tư thúc giục Trung Quốc tuân thủ cam kết giải quyết hòa bình các vấn đề xuyên eo biển thông qua các giải pháp, và rằng vấn đề Đài Loan không chỉ là một vấn đề khu vực mà là sự sống còn với nền kinh tế toàn cầu. Ở diễn biến khác, Đại sứ Cảnh Sản, phó đại diện thường trực của Trung Quốc tại Liên Hợp Quốc mới đây đã kịch liệt phản bác những nhận xét liên quan đến Biển Đông của đại diện Philippines tại phiên họp thứ 76 của Đại hội đồng Liên Hợp Quốc vào hôm 7 tháng 12. Cụ thể, phát biểu tại phiên họp của Liên Hợp Quốc, ông Cảnh Sản cho rằng phía Manila đưa ra những phát ngôn sai lệch. Vị đại sứ chỉ trích Philippines đơn phương khởi xướng vụ kiện Trung Quốc liên quan đến Biển Đông và Hội đồng trọng tài thuộc Tòa trọng tài thường trực BCA đã vượt quá quyền tài phán của mình và phán quyết bằng cách lách luật. Từ diễn giải trên, ông Cảnh kết luận phán quyết của BCA vô hiệu và không có hiệu lực ràng buộc. Trung Quốc không chấp nhận phán quyết hay bất kỳ tuyên bố, hành động nào dựa trên phán quyết đó, đại diện Bắc Kinh nhấn mạnh. Ông Cảnh còn khẳng định Trung Quốc có đủ cơ sở lịch sử và pháp lý liên quan đến chủ quyền lãnh thổ, cũng như các quyền và lợi ích hàng hải ở Biển Đông. Phía Bắc Kinh nhấn mạnh nước này luôn nỗ lực hết mình để quản lý đúng đắn các khác biệt và trực tiếp giải quyết hòa bình các tranh chấp với các nước liên quan thông qua đàm phán và tham vấn, đồng thời duy trì quan hệ hữu nghị với các nước láng giềng. Chúng tôi hy vọng phía Philippines cũng làm điều tương tự, ông Cảnh nói. Được biết, vụ Philippines kiện Trung Quốc về vấn đề Biển Đông bắt đầu vào năm 2013. Khi đó, Manila đệ đơn kiện Bắc Kinh về một số tranh chấp giữa hai nước liên quan đến việc giải thích và áp dụng Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển. Ngày 12 tháng 7 năm 2016, Tòa trọng tài đưa ra phán quyết Trung Quốc không có các quyền lịch sử dựa trên cái gọi là bản đồ đường chín đoạn. Bên cạnh đó, tòa cũng bác bỏ khả năng Trung Quốc được yêu sách vùng biển từ các đảo nhân tạo mà nước này đã xây dựng trái phép ở Trường Sa, đồng thời xác định Trung Quốc đã gây tổn hại nghiêm trọng đến môi trường biển, mở rộng và làm phức tạp thêm tranh chấp trong khu vực. Liên quan đến hoạt động chế tạo vũ khí hạt nhân của Triều Tiên, hôm 8 tháng 12, một tổ chức chuyên theo dõi tình hình Triều Tiên CSIS cho biết Bình Nhưỡng vẫn đang vận hành lò phản ứng hạt nhân Songbyon sau một thời gian im hơi lặng tiếng. Trước đó, có nhiều nguồn tin cho biết Bình Nhưỡng đã đóng cửa cơ sở này nhằm xoa dịu căng thẳng với cộng đồng quốc tế. Theo CSIS, thông qua dữ liệu vệ tinh các hình ảnh tầm nhiệt, họ đã chắc chắn đến 99,99% Bình Nhưỡng đang vận hành cơ sở phản ứng này với công suất vận hành khoảng 5 MW. Con số được xác định dựa theo nhiệt độ nước làm mát phản ứng được đổ xuống sông Kuryeong gần đó. Bên cạnh đó, những hình ảnh được chụp trong thời gian gần đây cho thấy cơ sở này liên tục thải ra một lượng nước với nhiệt độ gần như không đổi. Theo dữ liệu quan trắc, CSIS đã tính toán được nhiệt độ nước sông đã có sự chênh lệch so với mức bình thường đến 4 độ C. Chúng tôi xác định được nhiệt lượng bất thường ở gần miệng của đầu ra kênh xả nước của nhà máy Songbyon, và đó là dấu hiệu cho thấy rằng lò phản ứng đang hoạt động, một chuyên gia giấu tên của CSIS cho biết. Theo Korea Herald, phân tích hoàn toàn trùng khớp với các báo cáo trước đó của Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế IAEA khi Cơ quan Giám sát Hạt nhân của Liên Hợp Quốc vào cuối tháng 11 cho biết Bình Nhưỡng đã tiếp tục vận hành lò phản ứng hạt nhân 5 MW ít nhất từ đầu tháng 7 năm nay. Vào tháng 11, tổ chức think tank 38 No của Mỹ cũng công bố các hình ảnh vệ tinh cho thấy lò phản ứng hạt nhân chính tại khu phức hợp Songbyon vẫn tiếp tục hoạt động, lấy việc xả hơi và xả nước làm bằng chứng chính. Cũng liên quan đến Songbyon, CSIS còn cho biết các thanh nhiên liệu thải ra từ lò phản ứng hạt nhân rất có thể sau đó sẽ được gửi đến phòng thí nghiệm hóa chất phóng xạ để xử lý và tái sử dụng để sản xuất thêm plutonium cấp vũ khí. Chất thải phóng xạ là nguồn phát tia gamma cao độ và có thể được dùng là nguyên liệu sản xuất vũ khí thông qua các quy trình xử lý phức tạp. Theo đó, Bình Nhưỡng có thể chiết xuất plutonium để sử dụng trong vũ khí hạt nhân tại phòng thí nghiệm phóng xạ bằng cách tái chế các thanh nhiên liệu hạt nhân đã qua sử dụng, thu được từ lò phản ứng 5 MW. Tuy nhiên, việc này là khá phức tạp và CSIS cho biết họ chưa ghi nhận bằng chứng nào cho thấy bất kỳ hoạt động đáng kể nào tại phòng thí nghiệm hóa chất phóng xạ trong việc xử lý các thanh nhiên liệu phóng xạ này. IAEA cũng lên tiếng xác nhận điều này khi họ cho biết không có dấu hiệu nào về một chiến dịch xử lý mới và hoạt động của phòng thí nghiệm hóa chất phóng xạ kể từ đầu tháng 7 năm 2021. Lò phản ứng hạt nhân 5 MW tại khu liên hợp hạt nhân Songbyon là một trong những cơ sở quan trọng nhất Bình Nhưỡng duy trì chính sách hạt nhân của mình, vì cơ sở này được ước tính có thể sản xuất khoảng 6 kg plutonium mỗi năm.
Hôm 9 tháng 12, Thủ tướng Nhật Bản Fumio Kishida đã tuyên bố sẽ nỗ lực hết sức để thúc đẩy tiến trình thông qua Hiệp ước không phổ biến vũ khí hạt nhân NPT, khuyến khích thế giới loại bỏ vũ khí hủy diệt này. Trước cuộc họp với các chuyên gia an ninh, ông Kishida khẳng định, tôi sẽ nỗ lực hết mình thúc đẩy thông qua một văn bản cuối cùng tại hội nghị đánh giá Hiệp ước không vũ khí hạt nhân tiếp theo, sẽ diễn ra vào tháng 1 sắp tới. Đây sẽ là tiến bộ đáng kể hướng tới một thế giới không có vũ khí hủy diệt này. Ngoài ra, vị Thủ tướng Nhật cho biết ông sẽ cử cố vấn đặc biệt của mình về giải trừ hạt nhân Minoru Terada, một nhà lập pháp được đào tạo tại Harvard, thuộc đảng cầm quyền đến thăm các quốc gia liên quan, trong nỗ lực xây dựng sự đồng thuận trước thềm hội nghị về NPT. Được biết, vào năm 2015, một cuộc họp nhằm thông qua văn bản tổng kết cuối cùng về không phổ biến hạt nhân đã bị đổ vỡ do những bất đồng về kế hoạch xây dựng Trung Đông thành khu vực không có hạt nhân, chủ yếu là do mâu thuẫn giữa Israel và nhiều quốc gia Ả Rập khác. Tiến trình này đã có những tín hiệu khả quan vào năm 2010 khi văn kiện cuối cùng đã được thống nhất đề ra một kế hoạch hành động để cắt giảm vũ khí hạt nhân trên thế giới. Về hội nghị lần thứ 10 tái xem xét hiệp ước không phổ biến vũ khí hạt nhân NPT dự kiến sẽ diễn ra trong tháng 1 năm 2022 ở New York. Liên quan đến tình hình căng thẳng ở Biển Đen, hôm 9 tháng 12, quân đội Pháp cho biết 2 chiến đấu cơ và một máy bay tiếp nhiên liệu của nước này đã bị Nga theo dõi sát sao khi thực hiện nhiệm vụ của NATO trong không phận quốc tế trên Biển Đen. Trước đó, vào hôm 8 tháng 12, một máy bay phản lực của Nga đã xuất kích hộ tống 2 máy bay chiến đấu của Pháp. Phía Moscow giải thích động thái này là nhằm ngăn chặn máy bay Pháp xâm nhập không phận của Nga. Chia sẻ với Reuters, phát ngôn viên quân đội Pháp, đại tá Bakan Ayani cho biết, phi công của chúng tôi phát hiện 2 chiến cơ của Nga tiến gần về phía mình. Tuy nhiên, máy bay Nga chỉ bay ở khoảng cách gần chứ không quấy rối hay cản trở tiến độ thực hiện nhiệm vụ. Ông Ianni nói thêm rằng đây là kiểu giao tiếp chiến lược của Moscow nhằm củng cố sự hiện diện của quân đội nước này trong khu vực. Những màn răn đe như thế không phải là hiếm, nhất là trong bối cảnh căng thẳng giữa phương Tây và Nga ở Biển Đen vẫn chưa hạ nhiệt. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin ngày hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.